Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi vừa gặp mặt, Thác Lý Mộc bất ngờ gào thét phá không lao về phía Bá Sơn Tế Tiểu, nhưng đối mặt với kiếm quang đầy trời, Bá Sơn Tế Tiểu chỉ đơn giản đưa tay rút đao, chém ra một nhát duy nhất. Chỉ thấy ầm một tiếng, toàn bộ kiếm khí trong nháy mắt tan biến, Thác Lý Mộc tướng quân bị đánh bay ra xa, lát sau quay trở lại, bộ giáp trên người đã bị chẻ đôi một cách hoàn hảo. Cảm nhận được thực lực kinh người của đối phương, Thác Lý Mộc lập tức quỳ một gối, giọng đầy kinh sợ nói: Võ Khả Hãn, uy danh của ngươi trên thảo nguyên đến nay vẫn còn lưu truyền, Vu Tôn đã truyền lệnh để chúng ta hậu đãi Võ Khả Hãn. Nghe vậy, Bá Sơn gật đầu đáp: Ta biết rồi, năm đó Vu Tôn trao tặng ta cái tên Võ Khả Hãn, xem ra hôm nay hắn muốn tự mình thu hồi lại. Không tiếp tục dây dưa, Thác Lý Mộc sau đó hộ tống cả đoàn tiến về Lâu Lan Hoàng Kim Cung. Trên đường đi, Bá Sơn liền nói cho Tần Mục và Linh Dục Tú biết, Vu Tôn muốn thu hồi lại danh hiệu Võ Khả Hãn của ông, và đây chính là cơ hội để ông lẻn vào trong cung, lấy lại nửa thân dưới cho sư phụ mình. Tần Mục nghe vậy liền hào hứng khoe: Sư huynh, ta từng học qua pháp môn đạo trích, người dạy ta chính là Gia Gia Quẻ đấy. Bá Sơn nghe xong, chỉ lắc đầu ngán ngẩm nói: Chân còn bị người ta đoạn đứt thì chỉ có thể nói rằng ông ta chưa đủ trình, việc này để ta lo, hai người chỉ cần an tâm chắn sơ môn là được. Chẳng mấy chốc, cả đoàn đã đến trước Lâu Lan Hoàng Kim Cung, cảnh tượng hiện ra vô cùng hùng vĩ. Trước mặt bọn họ chính là Hồ Nhược Thủy và giữa dãy núi tuyết phía xa là một ngọn núi vàng rực, đây thực chất là vô số cung điện bằng vàng tạo thành. Tại bờ hồ, một đại vu mặt dê đang chở dẫn, ông ta nói rằng con đường duy nhất để qua hồ là chiếc thuyền của Hoàng Kim Cung. Bờ Hồ Nhược Thủy vốn không có sức nổi, lông vũ thả xuống cũng chìm. Chưa dừng lại ở đó, không khí trên mặt hồ hoàn toàn không lưu động, khiến cho việc bay lượn là bất khả thi. Thậm chí, nếu thuyền dừng lại, người trên thuyền sẽ bị ngạt thở vì hít hết không khí dưới mũi mà không có không khí mới bổ sung. Ngồi trên thuyền, nghe lão vu nói vậy, Tần Mục và Linh Dục Tú không khỏi kinh hãi. Hai người khẽ liếc mắt nhìn xuống dưới làn nước trong, liền biết những gì ông ta nói đều là sự thật. Dưới đáy hồ có vô số bộ xương trắng, tất cả đều là những nô lệ bị dùng để luyện công. Không lâu sau, mọi người vừa đặt chân lên bờ bên kia, tiếng kèn trận và tiếng tuyết lở ầm ầm vang lên. Nhận thấy đây rõ ràng là một màn thị uy, Bá Sơn Tế Tiểu lập tức cười lớn. Tiếng cười của ông át cả tiếng kèn, khiến cho những kẻ trên núi khí huyết sôi trào, đầu óc như muốn nổ tung. Lúc bấy giờ, Vu Tôn mới đứng ra đón tiếp, thế nhưng Bá Sơn Tế Tiểu không hề khách khí mà lớn tiếng nói: Ta đến đây là để chắn sơn môn, không phải để ôn chuyện. Đến trước cổng sơn môn khổng lồ bằng vàng, Bá Sơn bất ngờ ra lệnh cho Thanh Ngưu hành động. Chỉ thấy Ngưu Ngưu gầm lên, biến thành một quái nhân đầu trâu, sau đó dùng hết sức bình sinh nhổ bật cả cánh cổng sơn môn bằng vàng của Lâu Lan Hoàng Kim Cung lên khỏi mặt đất. Trước sự thất kinh của tất cả các đại vu và cao thủ ban tộc, Bá Sơn lạnh lùng tuyên bố: Đưa cửa lên núi. Có thể nói, hành động này đã đẩy mâu thuẫn lên đến đỉnh điểm. Thay vì chặn ở cổng, Bá Sơn quyết định mang cả cái cổng lên chặn trước chính điện, quyết tâm gây chiến tới cùng. Trong lúc mọi người đang dồn sự chú ý về phía cánh cổng, Bá Sơn đã kín đáo đưa cho Tần Mục tấm bản đồ địa lý của Hoàng Kim Cung để phòng trường hợp bất trắc. Rất nhanh, bọn họ đã lên đến đỉnh núi, vô số đại vu thân mình vàng óng như tượng thần đã chờ sẵn. Ngay sau đó, Vu Tôn liền xuất hiện và tuyên bố luật chơi. Thứ nhất là việc bọn họ đến chắn sơ môn, đệ tử Hoàng Kim Cung sẽ dùng tu vi ngũ diệu cảnh giới để giao đấu, sinh tử bất luận. Thứ hai, Vu Tôn sẽ đích thân giao đấu với Bá Sơn Tế Tiểu để thu hồi danh hiệu Võ Khả Hãn, trận đấu này cũng là sinh tử bất luận. Nghe vậy, Linh Dục Tú có chút lo lắng, nếu Bá Sơn thua cuộc, tính mạng của nàng và Tần Mục cũng sẽ nguy hiểm, an nguy của cả ba người giờ đây phụ thuộc hoàn toàn vào trận chiến của Bá Sơn. Rất nhanh, ngay khi Bá Sơn bước qua sơn môn để đối mặt với các cao thủ, một đám phu sĩ hình thù kỳ dị đã tiến lên chặn đường Tần Mục và Linh Dục Tú. Dẫn đầu là một phu sĩ có cánh chim, gã ta hất hàm, cái mỏ chim kinh bỉ lên tiếng quát: Lấy mạng các ngươi xong, ta sẽ hấp thu hồn phách của các ngươi để luyện công. Nghe vậy, Tần Mục bước lên trước, lạnh lùng nói: Thanh Ngưu, đưa bao quần áo của ta ra đây. Thấy hắn trang bị đầy đủ từ dao mổ heo, hộp kiếm đến chùy sắt, Thanh Ngưu nghi ngờ hỏi: Nghe nói ngươi trước kia là tên chăn trâu, ngay cả ta cũng không đánh thắng, liệu có đánh lại bọn họ không đấy? Tần Mục chỉ lạnh nhạt đáp: Ta là trời sinh bá thể, trong thiên hạ cùng cảnh giới không người nào có thể thắng ta. Thấy giọng nói hắn mang theo vẻ tự tin tuyệt đối, vu sĩ cánh chim liền tức giận, lao tới muốn xé nát miệng hắn. Nhìn đối thủ đang xông tới, Tần Mục hét lớn: Vô song bá thể! Dứt lời, thân hình hắn lao đi như một chuỗi tàn ảnh, hắn tung một quyền, sức mạnh khủng khiếp khiến vu sĩ kia choáng váng. Hai cây hoàng kim sử của gã ta bị tấn công, và ngay sau đó, cơ thể tên gia hỏa này lập tức đổ tung thành bụi mịn giữa không trung. Sau khi hạ gục đối thủ đầu tiên, Tần Mục quay người, ánh mắt hờ hững quét qua toàn bộ kẻ địch và lớn giọng nói: Thanh Ngưu, lão gia nhà ngươi cần 100 ngày mới có thể phá tan Lâu Lan Hoàng Kim Cung, mà ta chỉ cần 1 ngày. Ta chỉ cần 1 ngày liền có thể đem ý chí của các đệ tử Hoàng Kim Cung phá hủy, đem tự tôn của bọn hắn nghiền nát, đem tôn nghiêm của bọn hắn dẫm tại dưới chân. Nghe một lời này, một vu sĩ hóa thành người voi khổng lồ lao đến, Tần Mục lướt qua, rút song đao, một chiêu đề đao xuất cấm lai, oanh kích ra, cơ thể khổng lồ của tên vu sĩ vỡ làm hai mảnh.
Thế thế, một vũ sĩ khác dùng hắc viên tấn công linh hồn lao tới, Tần Mục chỉ khẽ phất tay một cái, phi kiếm từ sau lưng gào thét bay ra, xuyên thẳng qua mi tâm đối thủ, kết liễu trận đấu trong chớp mắt. Ngày đầu tiên tại Lâu Lan Hoàng Kim Cung chỉ mới bắt đầu. Đến đây thì cũng hết tập 51 Mục Thần Ký. Liệu rằng tiếp theo Tần Mục sẽ còn gây náo loạn đến mức nào? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.